140 4 ly đó trà 8.000 nữa. 200 đó. Chơi nó nóng hơn rồi. Còn con nóng còn. Với 200. Con cái gì kia vậy em? Ăn nhiều của món không? Đây 5 giá đây. Hả? Một cái đầu cá hả? Để chén hơi nhỏ. Rồi. Cay á. Nam ơi, cậu đó chén này của cô này. Của cậu đó. Cô này. Cậu đó cái đầu đó. Dĩa gì 30. Ăn gì mẹ coi. Mấy tô mẹ? 2 tô một chén. Một chén nước mắm thôi. Rồi cái đầu của ai vậy? Cái đầu cá của cô kế bên gì mẹ coi. Cái này của gì Thi chưa? Đây còn tiền tôi có cái tấm này. Đầu cá không? Rồi để anh trụng cái bún rồi tới anh này nha, tôi bún cho. Ớt chưa? Rồi lá rồi để ở chiều lát ơi, ăn xong rồi cắn luôn nè. Để về đây bún nè. Hả? Vậy bây giờ nữa nói tới Phải đi mua về luôn, ăn luôn. về luôn rồi ra tới liền. Có thịt không mẹ? Chén thịt. Tôi lý tiếp giùm coi chén thịt có chưa? Được không? Ăn xong rồi cắn luôn. Chỉ với lúc bên đây 2 tô. Có gì tình buồn 25.000. À, tính tới 30. đó đi đi. Em ơi có ai điên điển không em? Đó. Ăn cho nó cao gì đi. Ăn lớp. Để chén cái gì cho nó đi. Rồi chưa bưng cho Diều Thoáng 2 tô nó trả tiền rồi Thí nó đợi nó giờ nữa. Xe đó. Út kịp